Ban biên tập xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng các bạn đến với Bí mật người nổi tiếng. Các bạn nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những bản tin của chúng tôi ngày hôm nay nhé. Trong bản tin ngày hôm nay, chúng tôi sẽ tiếp tục đưa đến cho các bạn thông tin tiểu sử Đinh Y Nhung, nữ diễn viên đa tài của showbiz Việt. Đóa hoa rực rỡ của núi rừng Ba Tơ, Đinh Y Nhung là cái tên quá quen thuộc trên truyền hình. Vốn là một diễn viên gạo cội của màn ảnh Việt, xuất hiện trong nhiều vai diễn khác nhau, Đinh Y Nhung ngày càng ghi nét dấu ấn riêng của bản thân, đặc biệt là khi hóa thân vào vai phản diện. Đinh Y Nhung sinh năm 1980 là một nữ diễn viên người Việt Nam. Năm 2013, cô đoạt giải nữ diễn viên chính xuất sắc tại lễ trao giải Cánh Diều. Đinh Y Nhung sinh năm 1980 tại Ba Tơ, Quảng Ngãi. Đinh Y Nhung sinh ra tại vùng núi miền Trung, từ nhỏ với niềm đam mê và mơ ước trở thành diễn viên múa, nên ngay cả khi đi gánh nước Đinh Y Nhung cũng từng ao ước được bước chân ra khỏi buôn làng và được nhảy múa tự do. Chính vì thế, cô đã may mắn được ra huyện thi rồi sau đó được đại diện đi thi tại tỉnh. Rồi dòng đời đẩy đưa, học hết lớp 9 cô gái ấy ra thành phố lớn học múa, thi hoa hậu và trở thành người của công chúng lúc nào không biết. Với niềm đam mê dành cho nghệ thuật, cô gái dân tộc Free Đinh Y Nhung, từ chỗ chưa sỏi tiếng Việt đã từng bước tạo dựng được dấu ấn tốt đẹp với khán giả truyền hình. Đinh Y Nhung nổi tiếng với các vai diễn gai góc, có nhiều cảnh nóng táo bạo trong các phim Lấy chồng người ta, Hiệp sĩ mù. Ngoài ra, cô còn đóng phim truyền hình Nữ bác sĩ, Những ngọn nến trong đêm 2 và hiện có phim Thất Sơn Tâm Linh chiếu rạp. Cô giành giải nữ diễn viên chính xuất sắc của giải thưởng Cánh Diều Vàng năm 2013. Trong những thước phim ấy, người ta thấy Y Nhung diễn một cách chân thực và đầy cảm xúc, như chính con người của mình. Năm cô 18 tuổi, được tỉnh đưa đi học tại trường Văn hóa Nghệ thuật Quân đội ở Hà Nội. Nhưng khoảng thời gian đó cũng là lúc gia đình xảy ra nhiều biến cố, khiến chị suy sụp. Cha mẹ mắc bệnh hiểm nghèo, ra đi đột ngột, chị mất hẳn chỗ dựa tinh thần. Tự lo cho mình đã thiếu trước hụt sau, nay phải thay đấng sinh thành nuôi nấng em trai nhỏ, nên gánh nặng nhân đôi. Trước sự khốn khó tột cùng, Y Nhung đã làm mọi việc, từ phục vụ quán cà phê đến nhận show diễn. Sau những khó khăn ấy, Đinh Y Nhung hoàn thành chương trình học và về làm việc cho đoàn ca múa dân tộc tỉnh. Nhưng chính công múa Y Nhung còn sải cánh vươn xa hơn khi cô đạt được giải thưởng người có gương mặt đẹp tại cuộc thi tìm kiếm người mẫu thời trang năm 1999. Sau đó một năm, Y Nhung lại đạt giải người mặc trang phục dân tộc đẹp nhất trong cuộc thi Hoa hậu Việt Nam. Đây là bước đệm quan trọng giúp cô tiến sâu vào con đường nghệ thuật nơi Sài Gòn hoa lệ. Từ buổi đầu tiên lên Sài Gòn lập nghiệp, Đinh Y Nhung đã nỗ lực tìm kiếm cơ hội cho mình. Cô không chọn múa để phát triển sự nghiệp, mà cơ duyên đưa đẩy gắn bó với nghề người mẫu, diễn viên. May mắn mỉm cười với đóa hoa của núi rừng Ba Tơ, khi Y Nhung sớm gây tiếng vang với những vai diễn lớn, trở thành một cái tên khá quen thuộc đối với khán giả truyền hình cả nước trong các bộ phim như Miền Chân Sóng, Giấc mơ Mỹ, Hiệp sĩ mù, Nữ bác sĩ, Một nửa bóng tối, Tình và lý. Trong những thước phim cô tham gia, người ta thấy Y Nhung diễn một cách chân thực và đầy cảm xúc như đó là chính cuộc đời của cô. Nhung không phải là diễn viên chuyên nghiệp nên kỹ năng diễn xuất còn hạn chế, chỉ biết diễn bằng tất cả trái tim, sự nỗ lực và may mắn được công chúng đón nhận. Y Nhung chia sẻ, trong phim Thất Sơn Tâm Linh mà cô được tham gia vào dịp cuối năm 2019, trong vai A Muối, nhân vật phản diện nhưng có số phận éo le. Nhắc đến A Muối khiến người xem nhớ ngay ra một nhân vật với các màu sắc đầy ám ảnh, độc ác, xảo quyệt, dâm tà, ghen tuông điên loạn. Y Nhung đã hóa thân trọn vẹn vào vai diễn để rồi khiến khán giả ghét cay ghét đắng và giận lây sang cô. Nhập vai phản diện mà bị khán giả ghét thì đã là thành công của người nghệ sĩ, và Đinh Y Nhung đã làm điều này rất tốt. Trong nhiều bộ phim truyền hình lẫn điện ảnh khác, Đinh Y Nhung đã hóa thân rất đỉnh vào các nhân vật. Mỗi nhân vật là một câu chuyện khác nhau nhưng tất cả đều là nguồn cảm hứng, giúp con đường nghệ thuật của cô đầy màu sắc. Với Y Nhung, nếu đạo diễn muốn tôi đảm nhận thêm các vai phản diện khác, tôi vẫn sẵn lòng, bởi đó là nhiệt huyết và sự cống hiến cho điện ảnh. Ngoài Thất Sơn Tâm Linh, phải kể đến những phim khác mà cô đóng rất thành công và tạo được nhiều dấu ấn trong lòng khán giả. Điểm nhấn trong sự nghiệp của cô là vai lụa trong bộ phim Lấy chồng người ta. Bộ phim này là cơ hội của cô để tham gia thể hiện khả năng diễn xuất với ekip quốc tế qua bộ phim En Tê Gắt Vịt Ngon của đạo diễn nổi tiếng người Đức Norbert Lechner. Y Nhung đã trở thành một trong những nữ diễn viên đầu tiên của Việt Nam làm việc với đoàn phim châu Âu. En Tê Gắt kể về cuộc sống của cộng đồng người Đức gốc Việt với người bản xứ. Đinh Y Nhung được giao cho vai thứ chính quan trọng trong bộ phim này. Đinh Y Nhung chia sẻ để lột tả được những khó khăn mà người Việt phải đối diện khi bắt đầu cuộc sống mới như rào cản ngôn ngữ, văn hóa, việc làm. Y Nhung đã phải bỏ ra một thời gian dài để học tiếng Đức. Có đôi lúc, Nhung muốn bỏ về, nhưng như thế thì hèn quá. Cuối cùng, Nhung đã làm được. Đinh Y Nhung được xem là nữ hoàng cảnh nóng của màn ảnh Việt. Cuộc sống của cặp đôi chồng đạo diễn vợ diễn viên trong gia đình diễn viên Đinh Y Nhung khá thú vị. Được biết cả hai bộ phim do chồng làm đạo diễn,
Đinh Y Nhung đều phải thực hiện những cảnh nóng bỏng mắt. Ở bộ phim Lấy chồng người ta, Đinh Y Nhung phải thể hiện cảnh nhạy cảm với hai nam diễn viên Huy Khánh và Thái Hòa. Trong phim Hiệp sĩ mù, Y Nhung vào vai một cô gái bán hoa hết thời, buộc phải đi khách trong những hoàn cảnh vô cùng đau đớn. Tuy nhiên, với hai vợ chồng Y Nhung, việc giao và nhận vai là một chuyện hết sức bình thường. Họ không bận tâm tới việc vai diễn đó có cảnh nóng hay không. Y Nhung chia sẻ, nhắc tới cảnh nóng, vì chúng ta chưa hình dung được cảnh quay, bối cảnh nên khi phát lên mọi người thấy nó nóng, thế thôi. Chứ thật ra tới hiện trường thì rất bình thường, đạo diễn sẽ có những góc quay để diễn viên thậm chí không hề va chạm về thân thể, nhưng đến khi lên hình trông vẫn rất nóng. Vì cùng là người làm trong nghề, cùng có mặt tại hiện trường ngay lúc quay, nên những cảnh đó chúng tôi chưa bao giờ cần phải thắc mắc, ghen tuông nhau vì chuyện cảnh nóng. Không chỉ riêng với Lưu Huỳnh, mà với tất cả các đạo diễn, các ekip khác, một khi cô đã nhận lời làm việc thì chỉ có công việc, Y Nhung sẽ làm tốt nhất có thể. Thế nên khi ra trường quay, giữa cô và các đồng nghiệp chỉ là quan hệ công việc mà thôi. Thời gian làm phim đạo diễn Lưu Huỳnh, người ngoài nhìn vào sẽ không nghĩ chúng Y Nhung và Lưu Huỳnh là hai vợ chồng. Vì Lưu Huỳnh đi cùng đoàn, còn cô tự lái xe tới điểm quay. Lúc ăn cơm, ai ăn phần người đó, khi trò chuyện cũng chỉ là về kịch bản, về diễn xuất chứ không nói chuyện gia đình. Chìa khóa tạo nên mối quan hệ dài lâu giữa Đinh Y Nhung và Lưu Huỳnh chính là tôn trọng công việc. Với đạo diễn Lưu Huỳnh, đó là điều kiện hàng đầu khi sống cùng nhau. Mỗi khi làm phim, anh gần như sống trong thế giới riêng, nơi mà vợ con cũng không thể bước vào. Điều này áp dụng triệt để trong giai đoạn đạo diễn này, thực hiện hậu kỳ cho một tác phẩm điện ảnh. Khi đó, sự chia sẻ của Đinh Y Nhung chính là chăm sóc bữa ăn mỗi khi chồng về nhà. Cô hoàn toàn không hỏi đến công việc của anh. Thời điểm dựng phim Áo Lụa Hà Đông, Lưu Huỳnh còn mang đồ lên hãng phim ở để chuyên tâm làm việc. Có lần, Đinh Y Nhung đến thăm chồng. Chị nhìn thấy dòng chữ không phận sự miễn vào, nhưng chẳng để tâm vì nghĩ mình là vợ, đâu phải người lạ. Người đẹp có cửa rồi bước vào thì bị chồng mắng một trận nhớ đời. Sau này, Đinh Y Nhung luôn tránh tiếp xúc với Lưu Huỳnh, mỗi khi anh cần tập trung cao độ làm việc. Đây là cách chị hỗ trợ chồng dành trọn tâm huyết sáng tạo nghệ thuật, đồng thời giữ cho gia đình mình trong ấm ngoài êm. Theo Đinh Y Nhung, đạo diễn Lưu Huỳnh là người giỏi giang và quen sống tự lập. Vì thế, anh muốn vợ cũng có khả năng tự lo cho bản thân trong mọi trường hợp. Anh luôn đặt ra yêu cầu cao cho vợ, cũng như khuyên cô nhiều điều đúng sai trong cuộc sống. Đinh Y Nhung không chỉ không khó chịu về điều đó, mà còn cho rằng mình là người may mắn. Cô bảo, bà mẹ là người sinh ra cô nhưng ông xã mới là người dạy cô cách sống, cách giao tiếp trong xã hội. Bên cạnh đó, đạo diễn Lưu Huỳnh còn là người đàn ông không ngại chia sẻ với vợ những việc nhỏ nhặt, ở gia đình. Nhà không có người giúp việc, anh có thể phơi quần áo hoặc chuẩn bị bữa ăn cho vợ những khi Đinh Y Nhung trở về nhà sau những buổi làm việc mệt mỏi ở phim trường. Đó là những hình ảnh dịu dàng của đạo diễn Lưu Huỳnh khác hẳn sự khắt khe, cầu toàn trong công việc mà chỉ có Đinh Y Nhung cảm nhận được. Đạo diễn Lưu Huỳnh đã giúp vợ tạo dấu ấn trên màn ảnh rộng. Nhờ đó, cô khẳng định khả năng diễn xuất đa dạng. Khởi đầu, Đinh Y Nhung tham gia một vai diễn nhỏ trong bộ phim huyền thoại Bất Tử. Vai diễn điện ảnh đáng nhớ nhất của Đinh Y Nhung là Lụa trong Lấy chồng người ta. Sự khắt khe và cầu toàn của đạo diễn Lưu Huỳnh đã giúp vợ có một vai diễn tròn trịa, lấy nước mắt người xem. Màn hóa thân ấn tượng của người đẹp khiến khán giả càng thán phục sự tinh mắt của đạo diễn Lưu Huỳnh khi anh dành vai diễn nặng ký này cho bà xã. Đinh Y Nhung tiết lộ từng mê mệt tài tử Lý Hùng. Nữ diễn viên Đinh Y Nhung từng là khách mời đặc biệt của chương trình Sức Sống Thanh Xuân. Bên cạnh đó là sự góp mặt của bộ bà quen thuộc, đội trưởng Vân Trang, Hoàng Rapper và MC Liêu Hà Trinh cầm trịch chương trình. Chủ đề được các nghệ sĩ cùng nhau bàn luận là sự khác nhau giữa trường học và trường đời. Qua đó, mỗi khách mời sẽ được thể hiện những quan điểm riêng của mình về vấn đề này. Trong khi Hoàng Rapper, Hứa Minh Đạt và cả Đinh Y Nhung rất đề cao về chủ đề trường đời, thì Vân Trang bảo vệ quan điểm cho rằng trường học là quan trọng nhất. Đinh Y Nhung nhớ lại, ngày xưa Nhung có ước mơ đơn thuần chỉ là một diễn viên múa thôi, chứ mình không dám nghĩ đến việc diễn xuất. Nhưng lúc mà mình được xem anh Lý Hùng, chị Diễm Hương thì mình rất đam mê lĩnh vực diễn xuất, cũng muốn được trở thành diễn viên nổi tiếng như các anh, chị đi trước. Nữ diễn viên Y Nhung chia sẻ rằng những huyền thoại của màn ảnh Việt như Lý Hùng, Diễm Hương đã tiếp thêm động lực cho cô phấn đấu trở thành nghệ sĩ nổi tiếng. Đinh Y Nhung nói thêm, đam mê làm diễn viên lúc đó rất xa vời vì cô còn ở quê, chưa có điều kiện tiếp xúc với phim ảnh với giới giải trí. Mình chỉ giữ đam mê đó nhưng không biết phải làm thế nào, mình ở miền núi, tiếng Việt còn chưa thạo nói gì tới việc có cơ hội đóng phim. Nhưng Nhung vẫn giữ đam mê đó và mình nghĩ cứ nuôi dưỡng nó sẽ mở đường cho mình đi. Đinh Y Nhung sắc phóc thời thi Hoa hậu Việt Nam. Tuy nhiên ít ai biết rằng thời còn chưa nổi tiếng, nữ hoàng cảnh nóng từng tìm kiếm cơ hội tại cuộc thi nhan sắc. Cụ thể là năm cô vừa tròn 20 tuổi, Đinh Y Nhung được bạn bè động viên tham gia Hoa hậu Việt Nam. Là người con của dân tộc Free nên việc cô ghi danh vào sân chơi nhan sắc là điều rất khác biệt,
khiến cho nhiều người dân cùng quê phải tò mò, bất ngờ. Vào thời điểm đó, Đinh Y Nhung đang là sinh viên khoa múa của trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Quân đội. Dù đã được đào tạo nghệ thuật chuyên nghiệp, nhưng cô không giấu được vẻ mặt lo lắng khi khoe sắc và tài năng trước đám đông. Vượt qua các vòng thi bắt buộc, Y Nhung đã được xướng tên trong top 10 trả lời ứng xử. Khi nhận được câu hỏi, bạn có cho rằng hiện nay năm 2000 phóng viên, một trong những vấn đề lớn của nước ta là giúp cho người nghèo thoát khỏi cảnh nghèo? Đinh Y Nhung trả lời rằng, người nghèo muốn thoát khỏi cảnh nghèo, thì trước hết phải làm sao tự vượt lên hoàn cảnh khó khăn rồi tìm tòi và học hỏi. Kết quả chung cuộc, Đinh Y Nhung giữ vững vị trí top 10, và nhận thêm giải phụ mặc trang phục tự chọn đẹp nhất. Được biết mùa giải Hoa hậu năm đó, Đinh Y Nhung phải cạnh tranh với loạt đối thủ mạnh như Phan Thu Ngân, Ngọc Oanh, Dương Cẩm Linh, Anh Thư, không phải là người có kinh nghiệm hay ứng cử viên sáng giá, nhưng những gì Đinh Y Nhung đã đạt được khiến cho gia đình và bạn bè rất tự hào. Sau này khi theo đuổi nghiệp diễn, cô vẫn rất hạnh phúc, và hào hứng mỗi khi được ôn lại kỷ niệm thời thi Hoa hậu của mình. Diễn viên Đinh Y Nhung, không ép con gái theo nghề. Sau thời gian vắng bóng, Đinh Y Nhung trở lại với màn ảnh nhỏ qua phim Ruby Máu, và màn ảnh rộng với Thiên Linh Cái. Diễn viên Đinh Y Nhung chia sẻ, tôi tham gia khá ít phân đoạn trong Ruby Máu, nhưng vẫn ấn tượng các cảnh hành động trong phim nên hy vọng khán giả sẽ thích. Với Thiên Linh Cái, tôi vào vai A Múi, một nhân vật khá bí hiểm mà khi phim ra rạp mọi người sẽ biết bí hiểm thế nào. Nói chung, diễn viên nào cũng đều mong nhân vật, cũng như phim của mình được đón nhận. Cô cho biết giải thưởng đối với người làm nghề như cô, ai cũng mơ ước. Đó là một món quà vinh dự, tinh thần để mình làm nghề, yêu nghề. Dù vất vả thế nào, giải thưởng đó cho mình một cái lực đẩy để tiếp tục hy sinh cho những vai diễn sau này, ngày một hay hơn. Được biết cả gia đình nhà chồng và bản thân Y Nhung đều làm nghệ thuật, con gái cô có năng khiếu diễn xuất nhưng cô không ép buộc, mà để con tự lựa chọn hướng đi trong tương lai. Y Nhung chia sẻ, tôi tôn trọng quyết định của con, tôi thấy bé cũng có chút năng khiếu với nghề nhưng giờ thì bé chưa bộc lộ nhiều, tập trung vào học hành nhiều hơn. Không biết là sau này con có theo nghề ba mẹ hay không nhưng điều đầu tiên là, tôi tôn trọng con, để con lựa chọn con đường mình sẽ đi. Tôi không ép buộc con mà chỉ là người tư vấn, nói cho bé về con đường nó định chọn như thế nào, giải thích cho bé hiểu để bé suy nghĩ kỹ và có hướng đúng nhất. Thành công mỹ mãn, lại làm vợ của đạo diễn Lưu Huỳnh Tài Hoa, nhưng Đinh Y Nhung vẫn chọn cho mình cách cống hiến thầm lặng, khiêm nhường. Chị sống khép mình và ít xuất hiện ở những sự kiện giải trí đình đám. Những chuyến thiện nguyện về với quê hương, bản làng để tặng quà cho người dân, học sinh nghèo có hoàn cảnh khó khăn cũng lặng lẽ, như cách mà chị cống hiến cho nghệ thuật. Ở tuổi 40, và đã qua một lần sinh nở, Đinh Y Nhung vẫn giữ được vóc dáng đẹp, thân thái trẻ trung cuốn hút. Nữ diễn viên chia sẻ, chị chưa bao giờ đắn đo về chuyện có cảnh nóng trong vai diễn của mình hay không, khi nhận một vai diễn, tôi sẽ sống thật với nhân vật đó. Tôi chẳng bao giờ bận tâm chuyện vai đó phải đóng cảnh nóng hay vai đó không được mặc đẹp. Với tôi, diễn xuất là công việc, còn nhân vật đó phải thể hiện những cảnh quay nào thì đó là yêu cầu của công việc, là chuyện hết sức bình thường thôi. Vài năm trước, tôi đóng Thiên Linh Cái, vào vai một người phụ nữ gợi cảm. Dự án phim sắp tới đây, vai diễn của tôi cũng tiếp tục có những cảnh nóng táo bạo. Tôi chưa bao giờ có khái niệm mình 40 tuổi rồi, thì phải chọn những cảnh cho đúng với tuổi 40. Tuy vậy, Đinh Y Nhung lại tỏ ra bối rối khi khán giả gọi cô bằng danh xưng nữ hoàng cảnh nóng, gọi tôi là nữ hoàng cảnh nóng thì không đúng lắm. Những cảnh nóng của tôi cũng bình thường thôi, đâu có đáng kể gì. Danh xưng này xứng đáng với các chị lớn như chị Kiều Trinh, chị Đỗ Hải Yến cơ. So với những cảnh nóng táo bạo, đầy nghệ thuật của các chị ấy, thì các cảnh nóng của tôi chỉ như hạt cát trên sa mạc mà thôi. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi, nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi nhé. Chúc các bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc trong cuộc sống.